cả các bạn nhỏ đã quay trở lại với Lisa Channel. Các em có còn nhớ quyển sách siêu thị của lần trước không nè? Và bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau xem lại một lần nữa và chị sẽ hướng dẫn cho các em cách làm nhé. Bây giờ thì các em hãy in những cái trang giấy giống như của chị ra nhé. Hoặc là các em có thể tự vẽ bằng tay cũng được luôn nè. Và tiếp theo thì các em hãy sử dụng băng keo trong để dán mặt trước và mặt sau của tờ giấy luôn nha. Và sau đó sử dụng kéo để cắt tất cả các chi tiết ra. Chắc các em đều đã thấy tờ quảng cáo của siêu thị này rồi đúng không nè? Trên tờ quảng cáo này có rất là nhiều đồ ăn nè, thực phẩm nè, đồ dùng mà siêu thị đều có nè. Và bây giờ chị sẽ lựa chọn ra những đồ dùng nè, thực phẩm nè, đồ ăn nè mà mình muốn ra để cắt ra nhé. Sau đó thì chúng ta sẽ dán lên các kệ siêu thị của mình nè. Khi đã cắt xong hết tất cả các hình thì chị sẽ bắt đầu dán những cái kệ siêu thị này lại nhé, bằng cách sử dụng băng keo trong nè. Và cứ lần lượt như vậy chúng ta sẽ dán hết tất cả các tờ giấy còn lại nha. Bây giờ thì chị sẽ bắt đầu ghép những cái trang này lại với nhau bằng cách sử dụng hồ khô nè, hoặc là sử dụng băng keo hai mặt đều được nhé. Em nhớ là khi dán trang bìa thì chúng ta sẽ xem thật cẩn thận và dán nè, để tránh bị ngược trong bên trong quyển sách nhé. Cuối cùng đã xong rồi thì chúng ta sẽ bắt đầu sắp xếp những cái đồ ăn này lên trên cái kệ của mình nhé. Chúng ta sẽ sắp xếp theo một thứ tự nào đó, hoặc là có thể sắp xếp theo thứ tự mà mình thích nè. Như chị đang xếp là sẽ theo là một kệ bánh nè, một kệ bánh ở một bên nè, sau đó tới kệ đồ uống nè, các loại nước nè, các loại sữa nè.
bây giờ thì chị đang làm cái tủ kem nè. Chúng ta sẽ sử dụng băng keo hai mặt loại dày để dán ở phần giữa của cái tủ kem này nha. Và rồi thì chị sẽ sắp xếp tất cả các loại kem vô nè. Chúng ta có những hộp kem siêu to khổng lồ đúng không nè? Và có lẽ chị sẽ để cái hộp kem to ở bên dưới nhé. Và sắp xếp những hộp kem nhỏ ở phía bên trên thì chúng ta mới có thể nhìn thấy hết được các loại kem nè. Tiếp theo thì chị sẽ làm cái tủ đựng tiền nè. Chị sẽ sử dụng dao rọc giấy để rọc phần này ra nhé. Bước này thì các em nên cẩn thận hoặc là nhờ người lớn làm giúp mình nha. Bây giờ sẽ đến phần cái xe đẩy đi siêu thị này nè. Chị sẽ sử dụng băng keo trong để dán lại hai phần này lại với nhau. Đã xong rồi nè, vậy là chị đã có thể đựng tất cả các đồ dùng đồ ăn vô trong giỏ siêu thị rồi nè. Bây giờ thì chị sẽ quay lại cái trang bìa nhé. Chúng ta sẽ gắn cái bảng hiệu mở cửa và đóng cửa này lên nha. Thấy cách làm như thế nào nha, rất là đơn giản thôi đúng không nè? Và chị nghĩ thì các em ai cũng có thể làm được đó. Và bây giờ thì các em hãy làm thử ngay cho mình một bộ đồ chơi mới nữa nhé. Hẹn gặp lại các em ở video tiếp theo với những điều mới hơn nữa nè. Nếu các em thích thì hãy ủng hộ chị bằng cách đăng ký kênh